Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bông lan cà phê. Mình làm bánh hôm nay thì không cần phải dùng lò nướng luôn. Bánh bông lan hôm nay thì mình hấp cách thủy, bánh cực kỳ xốp luôn. Nó rất là thơm mùi cà phê luôn. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Trước khi mình đi đánh bánh thì mình sẽ bắt một cái nồi nước sôi lên. Để chút nữa thì mình đánh bánh xong thì mình hấp luôn á. Thành phần nguyên liệu ở đây mình có 4 cái trứng gà. Trứng gà này là mỗi một trứng là 60g, mình tính cả vỏ luôn. 70g đường, 80g bột mì số 8, 15g cà phê. Hôm nay thì mình làm loại cà phê này. Đây là cà phê hòa tan. Cô bác anh chị làm cà phê hòa tan thì hiệu nào cũng được hết nha. Và 20ml dầu ăn và cùng với 20ml nước sôi. Phần nguyên liệu thì mình sẽ để ở bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình sẽ cho 4 cái trứng gà vô trong tô. Mình đánh 4 cái trứng này cùng với 70g đường. Máy đánh trứng của mình có 3 số thì mình đánh ở số 2 nha. Cô bác anh chị mình đánh trứng khi nào mình dở cái que đánh trứng lên mình viết được cái chữ trên mặt bánh vậy mà nó không có lan ra liền á, như vậy là được nha. Nè, cái đường chảy nó không có lan ra liền nè. Tiếp theo thì mình sẽ đi gây 80g bột mì số 8 vô. Bột này mình chia ra làm 2 lần để mình trộn nha. Mình trộn 2 lần gì nè, cái bột nó mới đều. Cô bác anh chị dùng cái phới lòng á, mình trộn cho nó dễ. Cứ trộn một chiều thôi. Mình trộn cho nó đều lại vậy là được nha. Mình sẽ cho 20ml nước sôi vào trong 15g cà phê bột này. Để mình trộn cho nó tan ra. Khi cà phê này nó tan ra rồi thì mình sẽ cho một muỗng canh dầu ăn vô. Rồi mình trộn cho tất cả cái hỗn hợp này nó đều lại. Xong rồi mình sẽ lấy một tí xíu bột bánh nè, mình cho vào trong cà phê này. Để mình khuấy ra cho nó tan đều á. Mình khuấy trước gì nè, mình đổ vô trong bột á, cái cà phê với dầu ăn nó không có bị chìm xuống với cái đáy tô. Mình trộn cho nó đều lại vậy. Sau đó thì mình sẽ cho ngược lại trong cái bột này. Mình trộn cho nó đều lại. Mình dùng cái muỗng dẹp nè, mình dép cho nó hết cái phần bột ở trên miệng tô. Mình trộn lại một lần nữa cho nó đều á. Mình trộn xong rồi thì mình sẽ cho vào trong khuôn để đi hấp luôn nha. Hôm nay thì mình dùng cái khuôn tròn, khuôn đáy gời 16. Mình lót miếng giấy nến ở bên dưới cái khuôn. Xung quanh thì cô bác anh chị mình không có cần phải thoa dầu. Mình để cho cái bánh của mình nó tự leo lên trên khuôn á. Mình đổ vào trong cái khuôn bánh thì cô bác anh chị mình lấy cái muỗng mình đỡ cái bột gì nè. Để cho cái bột bóng bự nó bể. Mình cho bột vào trong khuôn rồi thì cô bác anh chị mình thả cái khuôn xuống với cái bàn vài cái vậy. Để cho cái bọt bóng ở bên trên nó dở bớt. Mình dùng cái miếng giấy bạc á, mình đậy lên trên cái khuôn vậy. Để khi mình hấp á, cái mồ hôi nó không có đổ xuống với cái khuôn. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong nồi để hấp luôn nha. Mình đậy cho nó kín lại như vậy. Mình đậy nắp lại mình hấp với lửa dừa. Thời gian hấp đó là 25 phút nha. Trong thời gian mình hấp bánh gì thì cô bác anh chị đừng có mở nắp ra. Và cũng đừng có hạ lửa xuống hay là tăng lửa lên nữa. Nếu như cái bếp nhà mình có 6 số thì cô bác anh chị mở ở số 3. Bánh mình đã hấp được hơn 25 phút rồi. Mình tắt bếp rồi mình để cái bánh ở trong nồi từ 2 tới 3 phút nha. Để tránh cho cái bánh của mình nó sốc nhiệt á.
Cái bánh mình để 3 phút ở trong nồi rồi. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra. Nó vẫn còn cái hơi nhiều lắm luôn. Mình dở ra coi cái bánh của mình như thế nào nha. Wow, coi nè. Quá chừng luôn. Mình lấy cái bánh ra khỏi cái nồi luôn nha. Wow. Khi lấy cái bánh ra thì cô bác anh chị mình thả xuống với cái bàn vài cái như vậy nè, để cho cái hơi nó thoát ra bớt á. Ồ, cái bánh của mình núng na núng nín luôn. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái dĩ nè, mình úp cái bánh xuống. Úp lật ngược cái bánh xuống gì. Cô bác anh chị để gì cho nó nguội nha. Bánh mình bây giờ đã nguội rồi. Mình sẽ lấy cái bánh ra nha. Ồ, cà phê nó rất là thơm luôn á. Cái dao á mình gọt vòng xung quanh của cái khuôn gì nè, để mình lấy cái bánh ra cho nó dễ. Mình lấy cái lon hay cái ly gì nó nhỏ hơn cái đáy khuôn á, rồi mình để cái khuôn lên, mình lắc cái khuôn xuống vậy để mình lấy cái bánh ra. Ồ, coi nè. Ồ, nhìn cái bánh của mình coi nè, nó núng na núng nín luôn. Bánh cực kỳ xốp luôn, coi nè. Ngon quá chừng luôn á. Nó rất là thơm mùi cà phê luôn. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.